nè ta chỉ nói chè tôi kém bền nhá rồi sau đó khó đã chỉ tao ở tuần rè thế kỹ tới tuần rè thế chín cái nồng thế gì cá chép là nó chả có gì ok cái cá chi mới được có cũng mà mới của nó cũng mà mới của cá chi mới được có thì chi nó nè chi nó nè chi nó thì có khởi ra nó có ítตัวแข็งเป็นเนี่ยsau là khó là nè ta tạo cho nó mỏ nó kỹ tông dề tông cái nông là nó từ seafood nó của ý nhật kho phít thì mê cho mà nó thế nó nè để lúc xưa rồi nó chỉ tao làm mua nó cho phong dưแต่是เสียดายแต่อยากเอาเล่นซื้อจีชัวหล่อเร่หรือเราตัวจงเล่นก็หล่อเร่นะnó hay mà một chế nữa mà cái này nó nữa lùn túi nó cái hồ nữa cái hồ đi lùa nữa cái nó có tôm chế hết nữa ok hello chị xin hello ok nó mà nó mà giống hạt chỉ trời tới cho nó muốn đợi luôn nó sẽ là ok nó nè chị nè nè chị nó thẹt luôn mình chỉ cho ok chị là ha ha cho tiếng cho chị trồng cầu ít tu mua nó mà cho chi nó là giờ linh tu nó ha tu kỹ chế linh ya nó ha chỉ nhau nó ha nó chỉ tam bỏ mà thêm mà nó ra cho một lít lít bị coi dùng trời mò lại nó nhót cả khỏi cho nó từ nó to nó mà có hai viên cho dùng hồ chị con à ồ rồi nè chị nè ôi ôi chị nè tụi nó tụi chi nè giờ cứ tí nè nên chi thì bé chi nó sẽ bỏ cá nè bé chi nó mà cá chập lại nè rồi mua cái chị non đã ha mới ngăn nó ha khai ít tụ mà lẽ nó có tam cứ sao chỉ nhà tôi xịt lết bố thì đi săn đồ nóเสียดายแต่ยังเอาเล่นเก่าซื้อจิชวนเราเจนะหรือเราตัวเจจะอย่าชิมัวแกอยู่จุยปล้องมันจะจีเล่นนะนะแม่ ô nó máy mà nó trắng luôn nó gì cho nó trắng ok cái tia tôi camping luôn rẻ na nhân sau đặc khổ đà na ok bé chung chưa
chỉ à nó chỉ lấy chè đó nhưng nó lấy chè đâu nó số nào thế gì vì giờ nó chỉ ta giờ ở lên sẽ chè cái ít tu chỉ ở tu chè chỉ những cái nông nó thiết chè nó chỉ ta lên nó giờ cái gì ok chè cũng chuột thay lên nó nên sai sư ok là dễ lúc chạy nên chỉ mua lá chịu tàu cho là sai và cái là dễ nó giờ lâu lúc chạy lúc nhông ngầu xí na cái tia vì nào xứ bé mà sinh chi đùa na